Có những ngày mà chỉ cần nghe nhắc đến, lòng tôi lại rung lên như vừa chạm vào vết thương chưa bao giờ lành. Ngày 30 tháng 4 năm 1975 là một ngày như thế. Nó không chỉ khép lại một cuộc chiến dài đằng đẵng, mà còn khép lại cả tuổi trẻ, tình bạn và cả một phần đời của tôi. Đó là ngày chúng tôi chia tay nhau. Những người lính trẻ từng nằm chung chiến hào, hát cùng một khúc ca dưới ánh trăng, chia nhau chén cơm trong đói khát. Buổi sáng Sài Gòn ấy, tôi vẫn nhớ rõ buổi sáng hôm đó. Trời Sài Gòn trong vắt, nắng như mực ong rót xuống những con đường còn vương bụi chiến tranh. Nhưng trong lòng mỗi người, không một ai bình thản. Tin tức dồn dập tràn về. Xe tăng đã tiến sát, bộ chỉ huy rút lui. Đơn vị này tan rã, đơn vị kia buông súng. Không còn kỷ luật, không còn hàng ngũ, không còn gì níu giữ. Trong doanh trại, anh em nhốn nháo như ông vỡ tổ. Người gom vội ba lô, người khóc thầm nhớ đến vợ con, người thì cắm đầu chạy ra cổng. Tôi đứng giữa khung cảnh hỗn loạn ấy mà thấy lòng quặn thắt. Bao nhiêu đêm chiến hào, bao nhiêu lần sống chết kề bên. Vậy mà đến cuối cùng, chúng tôi lại tan tác như những chiếc lá khô trước gió. Hoa, thằng bạn thân của tôi, ngồi lặng ở góc sân, tay vẫn cầm cây đàn cũ. Nó gãy vài nốt rung rung, rồi nhìn tôi, giọng ngàn nghẹn. Vậy là hết rồi mày ơi. Tôi không trả lời. Chẳng có lời nào đủ để gọi tên nỗi ngổn ngang ấy. Chỉ biết nhìn thẳng vào đôi mắt nó, nơi ánh sáng của tuổi trẻ đang lụi dần. Khoảnh khắc tan hàng. Mệnh lệnh buông súng được truyền xuống. Một tiếng thở dài chạy dọc hàng quân. Dài và nặng, như đè sụp cả bầu trời. Anh em vứt súng xuống đất. Tiếng kim loại chạm nhau chát chúa, nghe như những tiếng nấc nghẹn. Tôi thấy một người lính già cởi mũ, đặt ngay ngắm xuống, rồi quỳ xuống khóc. Tôi thấy những khuôn mặt trẻ măng, còn lấm tấm mụn tuổi dậy thì, bàng hoàng, chẳng hiểu chuyện gì vừa xảy ra. Và tôi thấy Hòa, mắt đỏ hoe, nhưng vẫn cố gượng cười, nói với tôi: Thôi, còn sống là may rồi, cái gì tới thì phải tới thôi. Nói vậy, nhưng tay nó run đến mức không cài nổi khuy áo. Tôi bước lại, khẽ đặt tay lên vai nó. Lần đầu tiên, chúng tôi không còn là những thằng lính gác đêm đầy tự tin nữa, mà chỉ là hai thằng trai trẻ lạc lõng giữa một cơn bão lịch sử quá lớn. Những con đường chia ly. Từ buổi sáng hôm ấy, bạn bè trong đơn vị tản mát. Người bị đưa đi trại cải tạo, kẻ tìm đường vượt biên, kẻ về quê cày ruộng, kẻ ở lại Sài Gòn mưu sinh bằng đủ nghề. Không ai còn là chính mình nữa. Tôi bị giữ lại, rồi vài tuần sau mới được về quê. Hòa thì bị bắt đi trại cải tạo tận ngoài Bắc. Chúng tôi chia tay nhau vội vã trên bến xe lam cũ, nơi từng đoàn người chen chúc tìm lối về. Nó nắm chặt tay tôi, nói thật nhanh: Có dịp, tao sẽ viết thư. Ráng giữ mình nghe mày. Tôi gật, cổ họng nghẹn ứ, không thốt nên lời. Chỉ biết nhìn theo bóng nó khuất dần giữa biển người. Không ngờ, đó là lần cuối cùng tôi còn thấy nó. Thời gian sau, tôi viết cho Hòa mấy lá thư, gửi theo địa chỉ trại cải tạo mà tôi nghe phong thanh được. Trong thư, tôi kể rằng tôi vẫn còn sống, rằng tôi vẫn nhớ những đêm gác chung chiến hào, rằng tôi còn giữ mãi hình ảnh nó ôm cây đàn cũ hát dưới trăng. Tôi viết nhiều lắm, mà tay run, nước mắt rơi đầy trang giấy. Nhưng thư đi, rồi im lặng, không có hồi âm. Có người bảo thư bị thất lạc, có người bảo tù nhân không được nhận thư, có người bảo Hòa đã chuyển trại. Tôi chẳng biết đâu là thật, chỉ biết chờ mãi rồi tuyệt vọng. Những lá thư không bao giờ đến tay, như những chiếc lá rơi xuống dòng sông, trôi đi vô định. Mỗi lần nhớ lại tôi thấy đau nhói, như chính một phần đời mình bị bỏ quên đâu đó, không sao tìm lại được. Bạn bè tản mát bốn phương. Sau ngày 30 tháng 4, cả thế hệ lính trẻ của chúng tôi tan tác. Có đứa vượt biên bằng thuyền, trôi dạt đến Mỹ, Úc, Canada. Nghe đâu có đứa chết giữa biển, xác chẳng bao giờ tìm thấy. Có đứa ở lại quê, sống cuộc đời lam lũ, nửa đời vẫn chưa dám nhắc lại chuyện cũ.
Còn tôi, mấy chục năm rồi, vẫn ở nơi này. Mỗi lần nghe đâu đó có người lính cũ định cư hải ngoại về thăm, tôi lại lần tìm, hỏi thăm, mong biết tin Hòa. Nhưng tuyệt nhiên, chẳng có manh mối nào. Có lần, một người bạn cũng đơn giản kể, hình như nó đã vượt biên sau khi ra trại. Nhưng vượt có thành công hay không, chẳng ai biết. Thế là bao năm nay, trong tôi chỉ còn lại một dấu chấm lửng, nỗi nhớ thương không hồi kết. Ngày trở lại chiến hào xưa, một lần, sau nhiều năm, tôi tìm về lại vùng đất cũ, nơi ngày xưa chúng tôi từng đào chiến hào, từng chia nhau chén cơm. Bây giờ, cây rừng mọc tùm, chiến hào lấp dần theo thời gian. Tôi đứng đó, ngẩng đầu nhìn ánh trăng rọi qua tán lá, bất giác nghe văng vẳng đâu đây tiếng đàn guitar cũ, tiếng hát rung rung của Hòa. Tôi thấy như nó vẫn đang ngồi bên cạnh, mỉm cười bảo, mày ăn đi, tao còn no mà. Nước mắt chảy dài trên má. Đã bao nhiêu năm rồi, tôi vẫn không thể quên. Tình bạn thời loạn, có khi ngắn ngủi, nhưng in sâu đến tận cùng tim óc. Lời nhắn gửi cho bạn cũ. Hòa ơi, nếu mày còn ở đâu đó ngoài kia, nếu có ngày tình cờ nghe được câu chuyện này, tao chỉ muốn mày biết, tao chưa bao giờ quên mày. Những đêm gác chung chiến hào, chén cơm chia đôi, cây đạn cũ, ca khúc lính hát dưới ánh trăng, tất cả tao vẫn nhớ như in. Dù bao nhiêu năm trôi qua, dù mỗi người một phương trời, tao vẫn coi mày là thằng bạn thân nhất của đời lính. Ngày chia tay định mệnh ấy, chúng ta đã mất nhau, nhưng trong ký ức tao, tình bạn thời loạn sẽ không bao giờ chết. Ngày 30 tháng 4 năm 1975, lịch sử gọi đó là ngày thống nhất, ngày đất nước sang trang, nhưng với chúng tôi, những người lính trẻ năm ấy, đó còn là ngày chia tay định mệnh. Chia tay bạn bè, chia tay tuổi trẻ, chia tay cả một phần đời không bao giờ trở lại. Từ đó, những lá thư viết đi chẳng bao giờ đến tay nhận, những khúc hát chỉ còn vang vọng trong ký ức. Nhưng có một điều tôi tin chắc, tình bạn giữa những người lính trong cơn binh lửa là thứ vĩnh viễn, không ai có thể xóa nhòa.